Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Đức Nhân TV. Hôm nay trong chuyên mục Thuốc Nam trong vườn nhà bạn, Đức Nhân TV sẽ giới thiệu với các bạn một cây rất là gần gũi với chúng ta, đó chính là cây bạc hà. Bạc hà là một cây thảo dược quen thuộc trong vườn nhà của người Việt Nam. Bên cạnh là một loại rau thơm cho bữa cơm, thì lá bạc hà còn là vị thuốc dân tộc với nhiều công dụng tuyệt vời cho sức khỏe. Thế nhưng không phải ai cũng có thể phân biệt các loại cây bạc hà và các loại rau khác. Dưới đây chúng tôi sẽ gửi đến cho các bạn cách nhận biết các giống bạc hà, công dụng cũng như cách sử dụng các loại thảo dược này để làm thuốc hiệu quả nhất nhé. Bạc hà có nguồn gốc từ các nước châu Âu và được du nhập khắp thế giới, trong đó có Việt Nam. Tên thảo dược là bạc hà, tên trong Đông y là anh sinh, nam bạc hà, thạch bạc hà, kim tiền bạc hà, liên tiền thảo, phiên hà, tẩu hà, bạc hà diệp. Tên tiếng Anh là mint. Tên khoa học là Mentha eversis nin, thuộc họ hoa môi. Đặc điểm của cây bạc hà là loại phát triển lâu năm, được trồng hoặc mọc ở các vùng khí hậu ôn đới. Cây bạc hà thường bò lan trên mặt đất hoặc mọc đứng, có phân nhánh cao khoảng từ 40 đến 80 cm. Toàn bộ cây được phủ kín bởi nông ngắn, có mùi thơm của tinh dầu, vừa có vị cay the mát. Thân mềm, có màu xanh lục hoặc màu tím nhạt, tím tía. Lá bạc hà cuống ngắn, lá đơn, mọc đối xứng, có hình trứng thuôn dài hoặc hình bầu dục. Mép lá có răng cưa. Hoa cây bạc hà nở vào tháng 7 đến tháng 10 hàng năm. Hoa nhỏ, mọc tụ tập quanh kẽ lá, tạo thành nhiều vòng hoa, có hoa màu trắng, màu tím, hồng hoặc tím hồng. Quả nhỏ có 4 hạt. Ở Việt Nam, cây bạc hà thường phát triển ở các vùng núi cao như Lào Cai, Lai Châu. Loại bạc hà được nhập về trồng làm dược liệu, được trồng chủ yếu tại Yên Bái, Vĩnh Phúc, Lai Châu. Trên thế giới có rất nhiều loại bạc hà khác nhau, trong đó phổ biến nhất là các loại bạc hà sau. Bạc hà Âu là loại bạc hà đặc trưng và được ưa chuộng nhất, chứa nhiều tinh dầu, lá hình răng cưa. Loại này được dùng làm sinh gum, pha trà hay làm thuốc. Bạc hà Hăng có mùi thơm nồng, hơi cay, cây cao khoảng 40 cm, lá hình trứng, có răng cưa, hoa tím nhạt. Loại này được dùng nhiều để làm thuốc chữa bệnh về tiêu hóa, đau đầu, nhiễm trùng hô hấp nhẹ, cảm sốt, điều hòa kinh nguyệt và diệt loại bọ chét chó mèo. Bạc hà Táo có mùi đặc trưng giống mùi thơm của táo, cây cao khoảng 30 cm, lá phủ lông, hình trứng, nếp nhăn trên lá ít hơn các loại khác. Bạc hà Gừng có mùi thơm giống gừng, cây cao khoảng 40 cm, được dùng nhiều trong nấu ăn, chữa cảm lạnh và đuổi côn trùng. Chocolate mint được lai giống giữa Mentha và Piperita, có mùi dễ chịu nhất, lá hình trứng và được dùng nhiều để làm bánh, pha trà hoặc làm thức uống. Bạc hà Mentha Longifinia đặc trưng bởi mùi thơm dịu, tinh tế, lá xanh đậm, có răng cưa, lông phủ màu bạc, dùng để làm thảo dược và gia vị. Bạc hà Mèo Jasmine, mùi thơm nhẹ nhàng, dễ chịu, dùng cho nấu ăn. Đặc biệt, loại cây này có khả năng kích thích hưng phấn ở chó mèo nên được đặt tên là bạc hà mèo. Vào tháng 5 và tháng 11 hàng năm, khi cây bạc hà ra hoa, người dân thường thu hoạch để sử dụng bào chế dược liệu. Cây bạc hà được ứng dụng để làm thuốc, dùng làm trà khô, làm gia vị món ăn hoặc chiết xuất tinh dầu. Phần sử dụng là toàn bộ phần trên mặt đất, bao gồm phần thân, cành, lá và hoa. Sau khi thu hoạch, rửa sạch để dùng trực tiếp hoặc phơi khô trong bóng râm, không phơi dưới ánh nắng mặt trời. Trong các bài thuốc, bạc hà thường được sử dụng là bạc hà đã phơi khô toàn bộ, thân khô màu vàng nâu, hình vuông, có nếp nhăn, có đốt mắt, lá khô màu vàng nâu hoặc xanh nâu, teo nhăn lại. Đặc biệt, dược liệu này có mùi rất thơm. Quy trình bào chế bạc hà làm thuốc: cây bạc hà rửa sạch sẽ bụi đất để ráo nước cho đến khi cây mềm ra. Cắt cây thành từng đoạn khoảng từ 2 đến 3 cm, tiếp tục phơi trong bóng râm cho đến khi cây khô hoàn toàn. Cây bạc hà dưới góc nhìn của Đông y. Theo các ghi chép Đông y thì bạc hà là dược liệu có vị cay, the, tính mát lạnh, được quy vào kinh phế, can và đờm. Cây bạc hà chủ trị và trị các chứng: chủ tạng phong, phát hãn, khử uế, thông lợi quan tiết, chữa các chứng đầy bụng, chướng bụng, ăn không tiêu do ác khí, hạ khí. Trừ tạc phong, kích thích tiêu hóa, trị chứng trúng phong, mất tiếng, nôn có đờm, đau đầu, chữa thương hàn. Thông khớp lạc, chữa đau đầu, sốt, cảm. Phong nhiệt ở trẻ nhỏ, trẻ bị sốt cao, co giật, nóng nhức trong xương. Trị phế thinh, xơ can, chữa đau mỏi lưng, vai, chữa cảm phong, hàn toát mồ hôi. Tiêu mục ế tức, trị chứng bệnh mộng thịt ở mắt, chữa ung nhọt, ngứa ngáy, nổi bệm đay, phát ban, mọc sởi.
Cây bạc hà trong y học hiện đại. Các nghiên cứu chỉ ra rằng lượng tinh dầu bạc hà chiếm từ 1 đến 3%, trong đó có 10,7% menthol và 23,4% menthol và các thành phần khác. Ngoài ra, loại cây này còn chứa rất nhiều vitamin A, B6, vitamin C, vitamin D, các khoáng chất magnesium, protein, sodium. Nhờ đó, cây bạc hà có những công dụng như sau. Kháng khuẩn, sát khuẩn mạnh mẽ, ức chế và tiêu diệt các loại vi khuẩn, dùng để chữa trị các bệnh ngoài da, bệnh lý tai mũi họng, giảm vận động và chống co thắt cơ trơn, ức chế hoạt động đường tiêu hóa, giãn mao mạch, giảm đau, tinh dầu the mát gây tê tại chỗ, tạo cảm giác mát, dùng khi bị đau, ức chế thần kinh, giảm đau khi bị viêm dây thần kinh, giảm nhiệt độ cơ thể, tăng bài tiết mồ hôi gây hưng phấn, kích thích tủy sống, gây tê liệt các phản xạ khi sử dụng liều lớn. Sau đây là một số bài thuốc đơn giản, hiệu quả từ bạc hà. Cách đơn giản nhất để chữa bệnh từ thảo dược này chính là sử dụng lá bạc hà tươi, rất thuận tiện. Bài thuốc thứ nhất đó là chữa hôi miệng. Nhờ thành phần tinh dầu dồi dào cũng như mùi thơm rất đặc trưng của cây bạc hà mà loại thảo dược này được dùng để trị hôi miệng. Đồng thời với đặc tính sát khuẩn mạnh mẽ, lá bạc hà giúp diệt khuẩn có trong răng miệng, giữ hơi thở thơm tho, khoang miệng sạch sẽ. Cách dùng: dùng với lá bạc hà tươi ngâm vào nước muối pha loãng, sau đó rửa sạch lại để ráo nước, nhai sống lá bạc hà. Hoặc bạn có thể dùng các sản phẩm từ bạc hà để tiện lợi hơn như trà bạc hà hay kẹo bạc hà. Bài thuốc thứ hai, chữa tiêu chảy. Dùng vài lá bạc hà ngâm vào cốc nước nóng trong 5 phút. Khi bị tiêu chảy, uống một cốc nước bạc hà sẽ làm tình trạng thuyên giảm nhanh chóng. Bên cạnh đó, tinh dầu trong bạc hà giúp hệ tiêu hóa hoạt động tốt hơn, phòng bệnh đau dạ dày, khó tiêu, đầy hơi, chướng bụng. Bài thuốc thứ ba, trị ho, cảm mạo, đau đầu. Chuẩn bị 6g mỗi loại gồm có bạc hà, hành hoa, kinh giới, 5g phòng phong, 4g bạch chỉ. Các loại thảo dược trên được rửa sạch bụi đất để ráo nước hoàn toàn. Dùng nước sôi hãm thảo dược trong 15 phút tương tự như hãm trà. Mỗi ngày uống từ 1 đến 2 lần khi nước thảo dược còn nóng, sau đó nghỉ ngơi để khỏe trở lại. Bài thuốc thứ tư, làm dịu vết côn trùng cắn. Khi bị ong đốt hay da tiếp xúc với côn trùng gây ngứa ngáy, đau, sưng, viêm, bỏng rát thì có thể dùng cách như sau. Dùng một nắm bạc hà tươi, rửa sạch lá bạc hà cho sạch rồi giã nát, dùng cả phần nước và bã đắp lên vùng da bị dị ứng, bị chích đốt để làm dịu mát tức thì, đồng thời giảm viêm sưng hiệu quả. Bài thuốc thứ 5, chữa đau tai. Trong trường hợp tai bị đau nhức, viêm sưng không chảy mủ thì bài thuốc từ cây bạc hà dưới đây sẽ rất hiệu quả. Chuẩn bị từ 3 đến 5 lá thảo dược tươi, dùng nước muối loãng rửa sạch, sau đó giã nát, chắt nước cốt bạc hà, bỏ bã, nhỏ từ 3 đến 4 giọt thuốc trực tiếp vào tai, nằm im để thuốc không bị chảy ra ngoài. Bài thuốc thứ 6, dành cho người bị chảy máu cam. Dùng từ 4 đến 5 lá cây rửa sạch, chắt lấy nước cốt, sau đó dùng miếng vải mềm thấm nước thuốc, cho vào mũi và giữ nguyên cho đến khi khô. Khi bị chảy máu cam không cầm được, bạn có thể dùng cách này để làm cầm máu mũi rất tốt. Bài thuốc thứ 7, chữa mụn, sẹo, thâm trên da. Cây bạc hà là một trong những nguyên liệu làm đẹp được rất nhiều chị em sử dụng, đặc biệt là dành cho da có khuyết điểm như mụn thâm, sẹo thâm, lỗ chân lông to, dầu nhờn. Cách dùng: dùng một nắm lá thảo dược tươi, rửa sạch, sau đó giã nát, thêm một thìa cà phê mật ong nguyên chất trộn đều, rửa sạch mặt, sau đó đắp lá thuốc lên da mặt. Kiên trì đắp mỗi tuần 3 đến 4 lần để da trắng sáng, mịn màng, se khít lỗ chân lông. Bài thuốc thứ 8, trị bệnh đường hô hấp. Thành phần chất chống viêm trong romarinic acid trong bạc hà có công dụng điều trị các bệnh về đường hô hấp như hen suyễn, viêm xoang, hen phế quản, nhiễm nấm đường hô hấp, đồng thời làm sạch đường hô hấp, loại bỏ các vật chất gây tắc nghẽn. Dùng tinh dầu để làm sạch mũi, trị bệnh ở mũi. Dưới đây là cách xông hơi tinh dầu. Dùng một chậu nước nhỏ đun sôi để cho nguội bớt, nhỏ khoảng từ 2 đến 3 giọt tinh dầu bạc hà vào nước còn ấm, xông hơi mũi trong vòng 10 phút. Bài thuốc thứ 9, giảm đau nhức cơ bắp. Cây bạc hà được chứng minh có tác dụng chống co thắt, từ đó giúp cơ bắp được thả lỏng, giảm đau nhức. Cách làm rất đơn giản, mỗi khi đau nhức ở cơ, bạn có thể dùng vài giọt tinh dầu bạc hà, xoa bóp nhẹ nhàng để giảm đau. Bài thuốc thứ 10, điều trị chứng ăn không tiêu, nôn mửa. Sử dụng 5g lá bạc hà khô, pha với 100ml rượu, thêm 5ml tinh dầu bạc hà vào, cho thêm chút nước ấm. Uống ngay khi còn ấm, mỗi ngày uống từ 2 đến 3 lần cho đến khi hết hoàn toàn các triệu chứng thì dừng. Bài thuốc thứ 11, chống say tàu xe. Cách này dùng cho người buồn nôn, chóng mặt, say sẩm mặt mày khi đi tàu xe.
Khi đó hãy dùng tinh dầu bạc hà nhỏ vài giọt lên khăn mùi xoa mềm, đưa lên mũi khi đi xe để hết buồn nôn, thư giãn và không mệt mỏi. Bài thuốc thứ 12 chữa bệnh trầm cảm, an thần. Loại tinh dầu bạc hà giúp thư giãn tinh thần, cân bằng tâm trạng, giúp bạn thoải mái, thư giãn, giảm căng thẳng, ngủ sâu và ngủ ngon giấc, dùng cho người mệt mỏi, suy nhược, mất ngủ, trầm cảm. Cách dùng: pha vài giọt tinh dầu vào cốc nước ấm, uống trước khi ngủ. Dùng máy xông hơi thêm tinh dầu để ngủ trong phòng. Bài thuốc thứ 13 chữa mụn nhọt, lao, hạch. Các vị thuốc gồm có 30g bạc hà, 10 quả tạo giáp, 200ml rượu trắng, giấm gạo. Bạc hà ngâm với rượu 3 đêm, sau đó phơi khô, tiếp tục ngâm thêm 3 đêm và sấy thành bột khô. Tạo giáp bỏ vỏ màu đen, tẩm cùng giấm, sau đó nướng cho đến khi chuyển sang màu vàng, tán thành bột. Trộn đều hai loại, sau đó vo viên thành viên to bằng hạt ngô đồng. Mỗi ngày trước bữa cơm uống 20 viên, trẻ em uống 10 viên. Bài thuốc thứ 14 chữa bệnh cảm do phong nhiệt. Chuẩn bị các vị thuốc gồm có 24g thạch cao, 12g huyền thoái, 8g bạc hà, 6g cam thảo. Tất cả các vị thuốc trên sắc nước uống. Một thang thuốc bên trên dùng trong một ngày liên tục cho đến khi hết bệnh. Bài thuốc thứ 15 chữa sốt do phong nhiệt. Người bị bệnh có nhiều triệu chứng sốt cao, nóng trong nhưng không toát mồ hôi ra ngoài, cảm giác khát khô ở miệng, người bồn chồn, bứt rứt khó chịu. Cách làm bài thuốc như sau: 40g thạch cao sống, 20g diệp bạc hà. Hai vị thuốc trên tán thành bột mịn, bảo quản kín. Mỗi lần lấy 2 đến 4g thuốc bột pha với nước nóng mà uống. Mỗi ngày uống thuốc 3 lần cho đến khi khỏi hẳn các triệu chứng. Bài thuốc thứ 16 trị phong nhiệt gây đau đầu, đau họng, đỏ mắt. Thành phần bài thuốc gồm có 12g mỗi vị, gồm có kinh giới, cương tằm, 8g mỗi vị, cát cánh, phòng phong, cam thảo, 4g bạc hà, sắc nước. Thuốc tất cả các vị thuốc. Mỗi ngày chia nước thuốc thành 2 phần bằng nhau, uống khi nước còn ấm. Bài thuốc thứ 17 bạc hà trị đau răng. Bài thuốc gồm có 10g bạc hà, 10g hoa cúc, 10g tàn ong, 6g bạch chỉ, 2g hoa tiêu. Dùng tất cả nguyên liệu rắc thành nước thuốc uống. Mỗi khi bị đau nhức răng, uống một thang thuốc trên dùng cho đến khi hết đau nhức. Bài thuốc thứ 18 trị đau mắt, toét mắt. Chuẩn bị thảo dược bạc hà khô, gừng tươi gọt vỏ, rửa sạch, thái thành nát mỏng, sau đó thả vào nước ấm khoảng 15 phút. Dùng bạc hà ngâm vào nước gừng đun 1 ngày 1 đêm. Sau khi vớt ra để ráo nước, sấy khô hoàn toàn, tán thành bột mịn, bảo quản trong lọ kín. Mỗi lần lấy 4g thuốc hòa tan cùng nước sôi. Dùng nước thuốc để rửa mắt mỗi ngày, ngày dùng 2 lần. Bài thuốc thứ 19 trị bệnh sởi chưa khỏi, phát mề đay, phát ban. Sắc thuốc gồm có 12g ngưu, bàng tử, 4g bạc hà, 4g cam thảo, 4g huyền thoái. Mỗi ngày uống 2 lần cho đến khi sởi mọc phát ra ngoài. Kiên trì dùng cho đến khi chứng bệnh khỏi hoàn toàn. Bài thuốc thứ 20 trị ngứa ngáy ngoài da. Hai vị thuốc gồm có 30g bạc hà, 30g huyền thoái, đem tán cho thành bột mịn. Cả hai loại thuốc trên bảo quản trong lọ kín. Khi sử dụng lấy 4g thuốc hòa trong nước ấm hoặc rượu. Mỗi ngày dùng từ 1 đến 2 lần để giảm ngứa, hết mụn nhọt hiệu quả. Bạc hà là một loại cây rất đỗi quen thuộc và lành tính, tuy nhiên không phải đối tượng nào cũng phù hợp để sử dụng. Bên cạnh đó, khi sử dụng không đúng cách cũng gây ra rất nhiều tác dụng phụ không mong muốn. Sau đây là một số lưu ý khi dùng thảo dược bạc hà. Mỗi ngày chỉ dùng tối đa 0,4ml. Không dùng quá liều có thể dẫn đến đau nhức đầu, hoa mắt, chóng mặt, phát ban, thậm chí co giật. Một số cơ địa dị ứng bạc hà có thể xuất hiện mụn nước ở mũi, họng. Có tác dụng phụ có thể gặp là dị ứng, phát ban, hạ đường huyết, hạ huyết áp, ngộ độc. Trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ dưới 2 tuổi dùng bạc hà có thể gây ức chế hô hấp, dẫn đến ngừng thở, tim ngừng đập, nhất là khi nhỏ trực tiếp tinh dầu vào mũi, họng. Phụ nữ mang thai, cho con bú, người bị tim mạch, tiểu đường, trào ngược dạ dày, huyết áp, người bị táo bón không nên dùng bạc hà. Không dùng bạc hà trong thời gian dài sẽ ảnh hưởng phế tâm, gây sốt, đổ mồ hôi nhiều, người nhiễm lạnh, ho. Không để bạc hà tiếp xúc trực tiếp vào da có vết thương hở, mắt. Không ngửi tinh dầu quá 4 lần một ngày sẽ làm khô niêm mạc mũi. Sau khi dùng bạc hà thì không được dùng một số loại thuốc kháng axit, thuốc hạ đường huyết, kháng sinh. Không ăn các loại thực phẩm có vị tanh như cua, cá, nươn trạch. Vừa rồi là những bài thuốc đơn giản từ cây bạc hà, hy vọng sẽ giúp ích cho tất cả mọi người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Đức Nhân TV. Rất mong những ý kiến đóng góp của mọi người để giúp kênh càng ngày càng hoàn thiện hơn. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.